Chào anh em, hôm nay tiếp tục mình lại làm một chủ đề về linh kiện điện tử. Thì hôm nay là mình sẽ giới thiệu với tất cả mọi người, đấy là một cái linh kiện mà cũng hay sử dụng để cái này là mục đích để ghép lối nhé, ghép lối. Đấy chính là dơ le. Đấy, thì trên đây là những cái dơ le mà mình, đây là một số loại thông dụng thôi nhé. Còn thực tế là cái dơ le này có rất nhiều biến thể các bạn ạ, nó có rất nhiều biến thể. Thế nhưng mà nó có những cái đặc điểm chung, nó có những cái chung. Tất cả các loại, đây là tất cả các loại dơ le này. Đấy, thì nó đều có những cái chung. Đó là có loại dơ le thì làm việc với điện áp một chiều ở cuộn hút, và làm việc với điện áp cuộn hút làm việc với điện áp xoay chiều. Đấy thì nguyên tắc chung của dơ le là nó đều như này, bao giờ nó cũng sẽ phải có một cái cuộn dây. Đấy, bao giờ nó cũng sẽ phải có một cuộn dây, và bên kia thì nó sẽ có những cái cặp tiếp điểm. Đây, ví dụ như là cái tiếp điểm này, ví dụ như là cái này với cái này là thường đóng này. Đấy, nó ra 3 chân nhé, 1 2 3 này, 2 chân cuộn hút này, ví dụ như là đây là 4 5 là cuộn hút này, và có thể là có nhiều cặp tiếp điểm. Ví dụ như là cái này nó để có thêm những cặp tiếp điểm như này. Đấy, có những cái nó lại có những cặp tiếp điểm như này. Đấy, ví dụ như là một cuộn hút này nó hút cho 1 2 3 cặp tiếp điểm. Thì ban đầu ấy, cái trạng thái mà chưa cấp điện nhé, chưa có điện, thì cái trạng thái là cái 3 với cái 1 này luôn đóng với nhau. Đấy, ví dụ như là cái này là đến 5 này, cái này là 6 này, cái này là 7 này, 8 này, 9 này, 10 này, 11. Nó sẽ có 11 chân ra. Đấy, khi mà chưa cấp điện 3 4 chưa có điện áp này thì 1 3 đóng với nhau, 8 6 thông nhau, 10 7 thông nhau. Thế và khi có điện áp, chưa có điện nhé, bây giờ là có điện áp cấp vào này, cấp vào cuộn hút này, thì cuộn hút này nó sẽ hút. Thì lúc này là những cái tiết điểm 3 và 2 sẽ đóng với nhau, nó mở cái cặp tiết điểm 1 này ra. 8 và 9 đóng với nhau, mở tiết điểm quên, 6 và 9 đóng với nhau, mở tiết điểm 8 này ra. Và tương tự cái này nó đẩy sang bên này, tất cả những cái này nó sẽ dịch chuyển sang cái điểm như này. Đấy, cứ khi có điện vào đây cái thì là cái này nó cấp lên đây, cái này cấp lên đây, thì đương nhiên nó sẽ mở cái điểm này ra. Ví dụ như là khi chưa có điện thì 7 10 thông nhau, nhưng mà khi có điện thì 7 với 11 thông nhau, và 7 10 lại ngắt ra. Đấy. Thì dơ le nó là như thế. Trong cái dơ le này thì nó sẽ có cái hay là như này, các bạn sẽ có cả hai loại là dơ le AC và dơ le DC. Dơ le AC và DC, tức là mình có thể cấp điện áp AC hoặc cấp điện áp DC. Ví dụ đây, các bạn có thể thấy là như trên cái con này nó đề là AC 220 đến 240V, HP3 10A. Đấy. Đấy, thì cái dơ le này chính là cái dơ le mà ở cửa cuốn này. Cái dơ le này dơ le cửa cuốn, nó đóng cho cái động cơ của cửa cuốn ấy, đảo chiều ấy. Ví dụ như muốn đảo chiều quay của cửa cuốn thì người ta sẽ dùng cái dơ le dạng này. Cái dơ le dạng này ấy, thì nó cũng sẽ có cuộn hút. Đây, các bạn nhìn cái cuộn trắng trắng ở trong này, đây chính là cuộn hút. Tương tự đây, cái dơ le này cũng thế. Dơ le này ấy, thì nó cũng sẽ, đây các bạn nhìn nó ký hiệu này, 200 này đến 220V AC này. Thế và trên cái này nó sẽ có cái sơ đồ này, ví dụ như là cái cuộn hút thì nó sẽ rơi vào, tức là bottom view này, nhìn ở phía dưới này thì nó sẽ có chân 13 14 là cái chân mà đi vào cuộn hút này. Xong đấy, cái cuộn hút này nó sẽ có một con trở đấu với một con diode, chân 13 14 ấy, một con trở, con diode này, đây con diode này, một con trở nữa, con trở đây. Đấy, để nó báo đèn, tức là báo là cái trạng thái hoạt động của cái dơ le này là đang chạy hay là đang dừng. Thế và trên này thì nó sẽ có những cái cặp tiếp điểm như này, 9 này, 10 11 12 là cặp tiếp điểm chung này. Đấy, bình thường nó sẽ đóng 12 với 4 này. Thế còn ngắt cái thằng 8 này ra, khi mà cất điện vào thì 12 sẽ đấu với 8. Đấy. Tương tự 11 bình thường 11 đấu 3, 10 đấu với 2.
Khi mà còn cặp nữa là 9 đấu với 1, tức là 1 2 3 4, nó sẽ có 4 cái cặp tiết điểm, 4 cặp tiết điểm, và mỗi cặp tiết điểm sẽ có 3 chân đấy, đúng không? Mỗi cặp tiết điểm 3 chân như này này. Như này mình vẽ là mới chỉ có 3 cặp đấy nhá, nó sẽ có 4 cặp này, thêm một cặp nữa ở đây này, những con dưa leo này sẽ có 4 cặp này đấy. Thì bình thường là cái nào mà nó cứ đây, ví dụ cái này nó điểm này với điểm này nó nối với nhau thì trạng thái là bình thường là 12 với 4 là thông nhau, và 12 với 8 là ngắt ra. Thế khi nào mà cấp điện vào đây thì 12 lại nối với 8 và 12 với 4 lại ngắt ra. Đây mình có thể nhìn mặt dưới nhá, đây chính là mặt dưới của nó này. Mặt phía dưới này người ta cũng đánh số này các bạn này, số này 1 4 đây đề này 1 4 9 10 11 12 đấy, và cái cặp này 13, bên này là 14 đấy, người ta in hẳn số luôn dưới này. Thì cái số này với là cái trên này nó chính là cái giải thích cho nhau. Ví dụ như là mình muốn biết cấp điện thì mình phải biết là cấp điện vào cuộn hút là 13 và 14, thì chính là cái chân này và chân này là cấp 220 vào đây là nó sẽ đóng cái dưa le này lại. Thì đấy là đối với dưa le xoay chiều nhé. Đấy, hoặc là đây cũng là một biến thể của dưa le, đây là của một chiều rồi này. Đây cũng là biến thể của dưa le xoay chiều này. Thì cái này thì nó chỉ có một cặp tiết điểm, 2 cặp tiết điểm, và đây là cuộn hút này. Mình có thể nhìn, mình nhận biết nhanh nhé, nhận biết nhanh này, mình nhìn vào đây phát này, cái phi trắng trắng ở bên trong này, mình thấy nó đề là 200. Đấy, 200 trên 220V AC, tức là cái cuộn hút này nó làm việc với điện áp là xoay chiều 200 hoặc 220V, đúng không? Thế và đây là có những cặp tiết điểm. Thế còn muốn biết là tiết điểm thường đóng hay thường mở thì đây, cái này nó có một cái bao ở ngoài, để mà ví dụ như là các bạn mà muốn bắt cố định cái này lên một cái gì đấy thì làm đây, mình sẽ bắt vít ở đây, bắt vít được lên trên thành nóc máy. Và muốn biết cái cặp tiết điểm như nào thì các bạn phải tháo cái này ra này. Để mình sẽ tháo nó ra nhé. Đấy, thì trên đây nó cũng in như thế này, đây, nó cũng in này, nó đề là 13 14, 13 14 là vào cái tròn tròn ở giữa này, đây chính là cuộn hút này. Thế và các cặp tiết điểm này 12 8 và 4 thì bình thường là 12 và 4 sẽ nối thông với nhau, 12 và 8 sẽ hở. Khi cấp điện vào 13 và 14 thì 12 và 8 sẽ nối với nhau, và 12 và 4 thì sẽ hở ra. Đấy, thì đây cái này nó có 2 cặp tiết điểm nhé, nhìn ở trên này nó cũng thấy là có 2 cặp này. Đấy là đối với dưa le xoay chiều, đúng không? Thì các bạn có thể là dùng cái dưa le này đóng điện áp một chiều cũng được, tức là từ xoay chiều cấp vào cho cuộn hút. Đấy, mình đóng những cái tiết điểm này thì cho các bạn cho điện áp là một chiều thì nó đóng một chiều, cho xoay chiều 220 thì nó đóng xoay chiều 220. Còn nếu mà cho 380 thì nó đóng xoay chiều 380. Đấy, dưa le thì nó chỉ đơn giản như thế thôi. Tí nữa mình sẽ làm thực nghiệm về thêm về cái này. Rồi, thế sau đấy là bây giờ mình sẽ đến tiếp theo là đây là một cái dạng dưa le cũng sử dụng rất nhiều, cái dưa le này của Nhật nhé. Thì các bạn nhìn ở trên này nó đề luôn là 12V DC, tức là đây cái này của Nhật nó đề hẳn, đóng hẳn chữ Japan này, 12V DC này. Thì cái này dưa le này nó sẽ dùng cuộn hút là 12V DC là một chiều, đúng không? Đấy, và đây chỗ này nó cũng có một cái cuộn hút này là từ bên này sang bên này, và có một cặp tiết điểm này thường mở, đây là thường mở này, bình thường nó mở ra này. Khi là mình cấp điện vào cuộn hút thì cái này sẽ đóng với cái này. Đấy, cái này nó sẽ có 2 chân 4 chân này, thì có phải là 2 chân cuộn hút không, và 2 chân là cặp tiết điểm. Đấy, thế còn ví dụ như cái này thì nó không đề là cái chân như nào, không đề chân như nào, thì vậy là đặt câu hỏi đặt ra là làm nào để mình phân biệt được là cái chân nào là cuộn hút, cái chân nào là tiếp điểm. Thì đơn giản thôi, các bạn có thể dùng đồng hồ vặn năng nhé. Thì ở đây mình sẽ dùng một cái đồng hồ vặn năng này, mình để về than đo ôm, được chưa? Đấy, các bạn để về than đo ôm này, ví dụ như là để thang 1K đi, 1K này, 1 kilo mình chặt để cho nó về không, được chưa? Thế sau đấy rồi mình đo này, cứ đo thôi, ví dụ như cặp này mấy cặp này, đây nó lên này, cặp này mấy cặp này, xong là cái chân này với cả những chân còn lại không lên, đúng không? Đây
Tương tự mình để đảo cái que đo sang chân này, cái cân này nó lên này, sang chân này không lên, chân này không lên. Sau đấy mình đo lốt hai chân này thử là đây, hai chân này cũng không lên, hai chân này không lên này. Vậy là cái cuộn hút nó chính là hai cái đầu này này. Đấy, hai cái đầu này sẽ là cuộn hút này, còn hai cái chân này sẽ là hai chân đóng tiếp điểm, đóng tiếp điểm. Rồi, đấy là Zenia nhá. Zenia thì nó có đây là cái loại 12V DC này. Thế và nó cũng có cái loại này, ví dụ như là cái loại này là nó chỉ dùng 5V DC thôi. Đấy, 5V DC. Tức là cái này ấy thì gần như là cái điện áp đóng của nó rất là nhỏ, nó chỉ là 5V thôi. Nếu mà các bạn cấp cái điện áp cao hơn ấy, ví dụ như là 6V, 7V thì có thể nó vẫn chạy. Thế nhưng mà nếu mà cấp lên khoảng 12V thì chắc chắn là này sẽ cháy, bởi vì cuộn hút này nó chỉ làm việc được với 5V thôi. Mà các bạn cấp lên 12V, tức là nó gấp hơn 2 lần lên, thì con này nó sẽ cháy cuộn hút. Đấy. Còn đâu là những cái chân ấy, hoặc là khảo sát thì các bạn cũng lại tương tự thôi. Này, dòng làm việc là như thế nào thì trên đây nó cũng để rõ luôn. Đấy, đây nó có mã. Đấy, ngoài ra thì đây nó còn có những dạng dưa len, nói chung là dưa len này nó có nhiều dạng, là nhiều loại lắm. Nhưng con này thì nó lại đề là 6V DC, tức là cái cuộn hút này nó làm việc với cái điện áp là 6V một chiều. Đấy, và cặp tiếp điểm thì ở trên này nó không đề luôn các bạn, không đề. Thế thì bây giờ mình muốn xác định là cái chân nào là chân cuộn hút thì mình cũng đơn giản thôi, mình lại đè về đo ôm ở đây, đo này thì mình thấy là nó thông nhau, là chắc chắn là cái này là cuộn hút luôn này. Đấy, cứ thông nhau như này là cuộn hút. Nhưng mà nó có 3 chân nhá, thì bây giờ mình lại phải đo này, bởi vì cái này ấy, thì nó sẽ có một cái thường đóng và thường mở. Đấy, thì mình đo này cũng là thường đóng này, nó cũng lên nhé. Đấy, bây giờ mình đo cái này với cái này, nếu mà nó mở ra này thì vậy là có thể hai chân này là cuộn hút và có thể hai chân này cuộn hút, đúng không? Thì bây giờ mình muốn biết là thế nào, cái nào là cuộn hút này, thì bây giờ cặp này nó lên này, đúng không? Mình đo nó lên này, cặp này đo cũng lên này, đúng không? Vậy là có thể là cái này là cuộn hút mà cũng có thể này là cuộn hút. Thì bây giờ muốn biết là cái nào là cái cuộn hút ấy thì đơn giản thôi, các bạn giảm cái giá trị này, điện trở đi. Đấy, ví dụ như về thang nhân 10, xong rồi mình cho que đo về 0 này, mình đo lại cái cặp này này, cặp này thì thang nhân 10 thì nó sẽ là có khoảng đây là 70 ohm này. Bây giờ mình đo cặp này, giá trị nó bằng 0 chưa? Đấy, bởi vì là thì mình biết được ngay luôn là cái mà nội trở nó lớn hơn ấy thì nó chính là cuộn hút, là cuộn hút. Bởi vì cái cuộn hút thì bao giờ nó có nội trở lớn hơn là cái loại mà cặp tiếp điểm. Cặp tiếp điểm thì thông thường bạn đo ấy là bao giờ nó bằng 0 luôn. Đấy, vậy là như này là mình đã biết được là cái này là cặp tiếp điểm này, thì cái này nó có 3 tiếp điểm, từ chân này sang chân này là thường đóng, từ chân này sang chân này là thường mở. Khi cấp điện vào đây thì chân này thường mở, chân này để thành thường đóng, thành đóng với nhau. Đấy, thì về Zenia là nó cũng cơ bản nó cũng chỉ thì có thế thôi. Thế hoặc là đây cái Zenia này thì nó lại làm việc với cái điện áp là 24V một chiều, 24V DC. Đấy, đây 24V thì các bạn cứ cấp điện áp là 24V vào là nó chạy. Thì bây giờ là mình sẽ thử một số cái liên quan đến Zenia nhé. Đầu tiên là cái Zenia này, là cái Zenia 220V này. Thì bây giờ mình sẽ cấp cái điện áp là 220 vào đây để cho cái Zenia này nó hoạt động nhé. Đấy. Đầu tiên là các bạn phải xác định được cái chân này cấp nguồn, đúng không? Thì mình phải xác định được cái chân nào là chân cấp nguồn. Đấy, thì như hai chân này, hai chân cấp nguồn này. Bây giờ mình sẽ để nó xuống dưới này. Khi mà chưa cấp điện thì cái đèn nó chưa sáng này. Bây giờ mình cấp điện vào này. Đấy, đèn nó sáng chưa? Cái là Zenia nó đóng này, có tính tạch đóng này. Đấy, đèn nó sáng này. Nhưng mà các bạn thấy là nó nhấp nháy, thực tế là nó là sáng nhé. Bởi vì cái này nó đóng cắt theo cái chu kỳ điện áp xoay chiều. Mắt mình nhìn vào ấy thì sẽ thấy nó sáng, nhưng mà trên điện thoại ấy thì cái tần số quét của điện thoại nó lớn hơn, còn cái camera nó lớn hơn, nên mà nó sẽ thấy là nhấp nháy, nhưng thực tế nó sẽ là sáng. Về mắt mình nó chỉ phân biệt được 24 hình trên giây thôi, 24 hình trên giây
Tức là với những cái gì mà cứ chuyển động là 24 lặp đi lặp lại 24 lần trên một giây ấy, thì mắt mình không phân biệt được, mà lúc đấy mình nhìn nó sẽ là liên tục. Chỉ còn dưới 24 thì mình sẽ thấy là nó nhấp nháy nhấp nháy nhấp nháy. Đấy. Thì bình thường mình nhìn được con nét này không thấy nó nhấp nháy, nhưng mà trên này điện thoại mình quay thì sẽ thấy nó nhấp nháy. Đấy thì với cái thằng này là khi mà cứ có nguồn vào cuộn hút thì nó sẽ đóng. Đấy, mình bỏ ra này tắt. Đấy. Tương tự bây giờ mình thử thêm một cái dơ le xoay chiều này nhá. Dơ le xoay chiều này thì bây giờ mình cũng phải xác định là cái chân nào là chân nào là chân cuộn hút này, chân nào là chân cuộn hút. Thì bây giờ như trên cái này thì nó lại không ghi cung gì nhá các bạn nhé. Nó không đề là, nó chỉ đề là AC 220/240 thôi và 10A, chứ nó không đề cụ thể là cái sơ đồ như nào trên dơ le này, nó không in. Thì đầu tiên đấy mình cũng phải đo xem là cái nào là cuộn hút. Đây ví dụ như là mình thấy hai chân này là hai chân mà bỏ riêng này. Đấy, mình đo này, đo đây thử xem là nó bao nhiêu ôm này. Đấy, như con này nó tận là nhân 100 lên thì nó là 5 x 100 là 5 kg này. Đây 5 kg ôm. Bởi vì tại sao cái này nó lại 5 kg mà cái con khác thì nó lại thấp hơn. Con này thì nó đóng cho cái dòng AC tải lớn hơn, nên là nó cần cái lực hút nó mạnh hơn. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cấp điện ở đây nhé. Cấp điện vào chân này và chân này này. Đầu tiên là mình phải xác định được cái chân cấp điện. Rồi mình cấp vào rồi. Bây giờ mình sẽ đóng thử xem con dơ ne này còn sống không nhá. Đấy các bạn thấy không? Tạch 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 tạch. Đấy, thế còn bây giờ nhá, mình muốn khảo sát là xem là những cặp tiết điểm như nào. Thì đầu tiên là mình chưa cấp điện này. Chưa cấp điện mình để về thang 1K chẳng hạn. Đấy, mình chập hai đầu cái đo lại. Chập hai đầu cái đo lại, mình thấy là kim nó đang lên rồi đúng không? Bỏ ra này, hoặc là đo thông mạch đi. Thông mạch nó có cả tiếng cho nó dễ. Đấy. Sau đấy là mình sẽ đo, ví dụ như mình lấy điểm giữa này, mình đo với hai chân còn lại. Đây, điểm giữa này nhé, đo mấy chân này nó không kêu này. Chập đây nó kêu này, nhưng mà đo mấy chân này nó không kêu này. Đo mấy chân còn lại nó cũng không kêu này. Thế bây giờ mình sang thử cặp bên cạnh. Không kêu này, đấy đúng không? Vậy là ở trạng thái bình thường chưa cấp điện thì cái hai chân ngoài cùng đang nối với nhau. Thế bây giờ mình cấp điện vào nhé, thì nó sẽ ngắt này. Đấy, các bạn thấy nó ngắt chưa? Nó đóng vào là nó ngắt mạch ra. Ngắt mạch ra thì lúc này nó sẽ nối chân này vào chân này này. Đấy. Các bạn này thấy nó lên này. Chân này với chân này không lên này, đúng không? Chân này với chân này không lên này. Và khi mình bỏ cái này ra, không cấp điện cho cái cuộn hút nữa thì nó lại sẽ đóng lại này. Đấy, lại lên này. Cắm vào lại mất này. Đấy. Các bạn khảo sát dơ le thì chỉ đơn giản đấy thôi. Mình cấp điện vào và mình đo trạng thái là có điện và không có điện, xem nó thay đổi hay không. Đấy. Bỏ này, đóng này, bỏ này. Thì đối với dơ le xoay chiều là như thế nhé. Thì các bạn cứ cấp đúng cái điện áp làm việc của cuộn hút là được. Đấy. Thế còn bây giờ mình thử một cái dơ le một chiều đúng không? Dơ le một chiều. Dơ le một chiều thì ở đây là mình đang có cái dơ le là cái này nó là 20 mấy vôn, 28V DC này. 28V DC. Con này là 24V. Đây, mình thử con này đi. Thử con này nhá. Thử con này thì bây giờ mình sẽ phải kiếm một cái điện áp để mình cấp vào cái chân cuộn hút. Thì bây giờ các bạn phải xác định xem là cuộn hút nó là cái nào đúng không? Đấy thì mình cũng lại đo thôi. Để về thang đồng hồ khoảng 100 hoặc 1K mình đo chân này với chân này này. Nó là ví dụ đây là 100 là 2 kg ôm này. Bây giờ đo chân này với những chân còn lại không nên này đúng không? Đảo qua đo này, chân này với chân này vẫn thế này. Bởi vì nó là cuộn cảm. Vậy là chân này với chân này chắc chắn là cuộn hút rồi này. Thế bây giờ mình đo chân này với chân này xem là nó như nào. Chân này với chân này nó đang không nên này. Đấy. Vậy là bình thường khi mà chưa có điện thì chân này với chân này là mở ra.
khi cấp điện vào đây thì chân này với chân này phải đóng lại đấy nhá. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình cấp điện thử. Đây mình đã lắp thử một cái dơ le một chiều. Điện áp ở trên này nó là 24V DC, 24V DC nhé. Thì cái cuộn hút này làm việc với 24V và nó là cái chân này và chân ngoài này. Thì mình cắm lên trên cái panel này để mình thử cho nó dễ nhé. Đấy. Hoặc là không thì các bạn có thể dùng cái mỏ hàn ấy. Khi mà mình đã xác định được chân là ví dụ như chân này và chân này là hai châm cấp nguồn rồi thì mình sẽ hàn cái điện áp, mình ghim điện áp 24V vào hai chân ngoài cùng cho cuộn hút, cấp cho cuộn hút. Thế sau đấy mình sẽ khảo sát là cái chân này đây, ví dụ như chân này và chân này là thường đóng này, nó kêu này đúng không, thì khi mình cấp điện vào cái thì nó phải đóng từ bên này sang bên này. Cái này là thường mở mà, thường mở thì khi mà cấp điện vào thì nó sẽ đóng lại, nó ngắt cái này ra, thằng cái này với này phải ngắt ra đấy. Thì cái này là mình nó là 24V nhé. Thì bây giờ là mình đo thử xem mà cái nguồn cấp của mình được bao nhiêu vôn này. Để mà đo nguồn cấp thì bây giờ mình phải đưa về thang DC vôn đúng không, bởi vì nó là điện áp một chiều. Cái này là cái nguồn của cái máy tính, khả năng nó sẽ không đạt được máy tính ngày xưa ấy, nó không đạt được 24V đâu, nó chỉ được mười mấy vôn thôi, 19 rồi nè. Đây điện áp không tải là 10 20 được khoảng 20 gần 20V các bạn, được 20V đây. Đấy, điện áp đầu vào 20V nhé. 20V thì mình cắm vào đây. Đây đóng rồi nhé, này dưới này đóng rồi này. Đấy, các bạn thấy tạch tạch không? Đấy. Thì bây giờ này, mình chập hai đầu này vào để xem là đây, chập vào để thang đo thông mạch, được chưa? Loa kêu này. Sau là mình sẽ cầm hai cái để nối với thang tiếp điểm này. Đấy. Bình thường là khi bây giờ nó đang dơ đen đang đóng này thì là cái này nó đang thông mạch và nó đang kêu này. Bây giờ mình rút ra mình không cấp điện nữa thì nó sẽ ngắt này đúng không? Đấy. Đó. Đấy. Dơ đen đấy. Rồi. Đấy, dơ đen là vậy, dơ đen nó chỉ như thế thôi. Thế thì bây giờ mình sẽ thử một cái cấp tải cho một cái thiết bị gì đấy nhé, liên quan đến dơ đen. Mình sẽ kiếm một cái bóng đèn đi. Bây giờ mình sẽ kiếm đây chính là cái đèn học. Bây giờ mình sẽ đấu thử một cái dơ le dạng như này nhá. Đây là một cái cuộn hút này. Thì là 24V DC, tức là một chiều này. Sau đấy là nó sẽ có một cái cặp tiếp điểm là như này và một tiếp điểm ở đây. Và bình thường nó là thường mở như này thì nó phải xa cái cặp tiếp điểm ra đúng không? Đấy. Thì bên này là mình sẽ cho một cái điện áp là 220V AC, được chưa? Một đầu là từ 220V này đưa vào cái đầu dơ le này. Cái đầu này sẽ nối tiếp với một cái bóng đèn. Đấy, về cái này, ví dụ như là đây là N thì đây là N. Đấy. Thì cái trạng thái bình thường khi mà chưa cấp điện đấy thì cái này nó mở ra này, nó mở ra, hai cái này không thông nhau thì nó không có cái điện áp qua tải qua bóng đèn này thì bóng đèn tắt. Thế bây giờ là khi mình cấp điện 24V vào đây thì cái này với cái này nó đóng lại thì cái điện áp 220 nó chạy từ L qua tải về đây. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cho cái bóng đèn này để thử nhé. Để thử cái bóng đèn, bởi vì là mình không có cái bóng riêng nên là thôi lấy tạm cái đây là đèn học. Đây bây giờ là cái đèn học nó đang sáng, đang sáng như này đúng không? Đấy, đang sáng này. Đấy á, thì bây giờ này mình đã đấu xong cái sơ đồ này. Đầu tiên là cái điện áp xoay chiều đi vào qua dây xanh này, xong là qua bóng đèn này, qua bóng đèn xong là nó sẽ cấp vào cái chỗ này của cái dơ le này, cặp tiếp điểm thường mở này, sau đấy nó qua cái dây này và đi về nguồn này. Bây giờ mình sẽ bỏ cái cấp điện 24V cho cái này ra này. Đó, dơ le ngắt ra thì cái đèn này tắt luôn này. Bây giờ mình lại cho vào này. Đấy, thì đèn sáng. Vậy là dơ le đấy nó chỉ đóng tiếp điểm đấy thôi. Bỏ ra này, đóng vào này. Đấy. Thế còn nếu mà các bạn dùng cái dơ le 5V thì các bạn có thể dùng nguồn 5V, mình đóng cho cái công suất lớn là 220 bình thường nhé. Đấy. Đấy. Cái nguyên lý của những cái phần sau này ấy, khi mà các bạn hiểu linh kiện rồi thì mình chuyển sang cái thằng điều khiển nó cũng sẽ rất dễ. Điều khiển nó cũng rất dễ. Để mà kích con chăn đi to này, kích con dơ le này nó chạy thì có thể người ta sẽ dùng cái chăn đi to chẳng hạn. Một con chăn đi to để
đóng mở dòng cho cái con cấp nguồn cho cái cuộn hút của con dơ le. Đấy. Thì đầu tiên là các bạn phải hiểu về linh kiện, thì mình cứ từ từ từng bước một nhé, không thể nhanh được, không thể đốt cháy giai đoạn được. Đấy. Rồi về dơ le thì chỉ có thế thôi. Thì bây giờ mình sẽ ngắt cái này cho nó an toàn đấy. Rồi. Đối với cái dơ le xoay chiều thì cũng tương tự thế thôi các bạn. Mình cấp điện áp xoay chiều vào thì nó sẽ đóng ngắt, và khi cuộn hút này cứ có điện áp đóng ngắt thì cái thằng này nó sẽ đóng ngắt cho cái tải. Thì đối với cái dơ le xoay chiều thì các bạn có thể sử dụng cái dơ le xoay chiều để mà mình làm gì nhỉ? Mình đóng tải cho thiết bị này, đóng cho những tải lớn, ví dụ như là cái tải mà lớn một chút đấy, mình đóng ngắt thì nó sẽ không gây nguy hiểm. Ví dụ như cái cầu dao cũng là cái nguyên tắc là đóng ngắt, đúng không? Thế nhưng mà cái cầu dao ấy đóng đôi khi nó tóe lửa. Thế và cái dơ le này, trong cái dơ le này tuy nó bé nhưng mà cái dòng tải nó sẽ lớn được, bởi vì là nó được bọc kín hết này, nó bọc kín hết trong, nó đóng trong cái hộp này. Thì đối với cái dơ le kín như này thì khi mà hỏng ấy là gần như là vứt đi luôn. Các bạn không hy vọng các bạn sửa nhé. Đợt trước là mình cũng cắt ra thử rồi, nhưng mà nói chung là cắt này ra thì sửa gì khó. Đối với những cái dơ le này là hỏng là mình cũng xác định là vứt đi. Thế nhưng mà nguyên tắc của nó là nó kín, cho nên là trong cái môi trường kín như thế, nó không có không khí, thì những cái cặp tiết điểm ấy nó rất khó bị oxy hóa, và những cái tia lửa điện mà nó có khi mà nó đóng ngắt đấy, bởi vì khi mà đang không có này, đóng vào cái thì lúc đấy là nó sẽ có cái hồ quang ở cái phần này. Đấy, thì cái hồ quang này nó được dập tắt rất nhanh, bởi vì nó không có sự cháy, trong này nó không có không khí thì nó không có sự cháy, cho nên là cái hồ quang ấy nó sẽ không có nhiều. Thế còn đối với những cái dơ le hở này, dạng này thì các bạn muốn bảo dưỡng này, các bạn cạy cái này ra, xong mình lấy giấy giáp mình đánh những cái tiết điểm, những cái này tháo ra là được bình thường nhé. Thỉnh thoảng những cái dơ le này là mình sẽ phải tháo ra để mà mình vệ sinh lâu ngày ấy. Ví dụ như nó hỏng, nó lỗi ấy. Đấy, các bạn cạy ra đây, mình hoàn toàn có thể vệ sinh được nhé. Đây mình bỏ cái, ví dụ như cái này mình sẽ bỏ cái này ra. Đấy, sau đấy là mình kéo này lên này, nguyên lựa mình kéo lên tí này. Đấy, thì đây các bạn thấy là đây là cuộn hút này, cuộn hút nó đi qua hai cái dây này, từ đáy đế lên nhé, qua hai cái dây này, xong rồi nó vào cái cuộn hút này. Cuộn hút này thì đây nó giống như đây, nó là một cái nam châm bằng sắt này. Khi mà nó sẽ, khi mà mình cấp điện vào ấy, nó sẽ hút cái sắt ở cái bên này. Đấy, và nó sẽ đóng từ cái điện áp từ cái tiết điểm này, nó đóng xuống phía sang bên này. Còn khi mà không có thì nó nhả ra thì cái này nó có một cái lò xo vừa mình tháo ra ấy, nó sẽ đàn hồi, nó sẽ đẩy lại sang cái cặp bên này và mở cặp này ra. Đây như này, các bạn nhìn thấy không? Đấy, đúng như này luôn. Bình thường là nó sẽ đóng vào cái này chẳng hạn, hoặc là bình thường nó sẽ, cái lò xo nó kéo này, nó kéo thì nó sẽ đẩy cái này ra sang bên này, thì vậy là cái cặp tiết điểm này nó đi từ dưới này lên này, qua cái dây dẫn này, qua cái tiết điểm này sang bên này. Thế còn khi mà có cuộn hút nó thắng ở cái lực của lò xo ấy, thì nó đẩy cái này sang đây, thì cái điện áp từ đây lại qua dây dẫn, qua cái này sang qua tiết điểm này về bên này. Đấy, thì đây là đối với cái dơ le này nhá. Thế còn đây những cái cặp tiết điểm này, nếu mà sau thời gian mà sử dụng nó bẩn quá ấy, đây ví dụ như nó bẩn này, nó cháy, các bạn nhìn thấy hồ quang nó đốt, nó cháy, thì lúc đấy là mình sẽ dùng cái dây giáp, hoặc là cái con dao ấy, dao cutter chẳng hạn. Đấy, mình sẽ vệ sinh đi, đây mình cạo đi thôi, cạo sạch cái này đi. Cạo sạch những cái phần tiếp điểm bẩn này. Đấy, cạo đi. Mặt bên này cũng tương tự này, nó có hai mặt mà, mình sẽ cạo đi. Thật ra là với những cái dơ le này thì nó to, nó cồng kềnh, cho nên là thông thường nó sẽ nằm độc lập, chứ ít khi nó hàn trên mạch, rất ít khi mà nó hàn trên mạch nhé. Đấy, nhưng mà cái này thì có một cái hay là mình muốn bảo dưỡng bảo trì là mình hoàn toàn có thể sửa được, không nhất thiết là phải thay.
trừ trường hợp mà nếu như cái nó bị chập tải ấy, chập tải xong rồi cái tiếp điểm này lâu ngày quá nó dạng như là hồ quang mạnh ấy, nó dính chặt hai tiếp điểm này vào nhau và mình không thể tháo ra nữa, thì cái đấy là bắt buộc mình sẽ phải bỏ. Bỏ đi thì cũng không hẳn là mình sẽ phải bỏ đi đâu nhé. Ví dụ như là cái này nó có 1 2 3 cặp tiếp điểm, ví dụ như là bình thường mình chỉ dùng một cặp này thôi, cái cặp này nó hỏng chẳng hạn, mình đo thử cái cặp bên này đang không sử dụng mà nó không hỏng ấy, thì mình có thể chuyển cái dây điện từ cặp sử dụng cặp vào ngoài cùng này thì mình chuyển vào cặp giữa hoặc là cặp bên này. Đấy. Thì đối với cái dây này là có một số cái lưu ý dạng như thế. Bây giờ mình sẽ lắp lại nhé. Lắp lại thì mình cho cái này vào thôi. Đấy. Cho cái này vào giữa này. Xong đẩy nó vào đúng cái cá của nó. Rồi. Cá rồi xong bắt đầu là các bạn lắp cái lại cái lò xo là xong. Đấy. Lò xo này thì kiếm một cái gì nhọn nhọn hoặc là không thì đây mình lấy tô vít này mình kéo, móc nó lại. Đấy. Bình thường cái lò xo này nó sẽ đẩy cái này ra này, xong rồi khi nào mà có điện áp thì nó sẽ kéo nó vào thì nó lại ngắt. Đấy, đóng ngắt lại như này. Rồi thì đối với dây le thì chỉ có vậy thôi. Quan trọng nhất là các bạn phải biết được cái điện áp làm việc của dây le là bao nhiêu vôn. Mình xác định cái cuộn hút này nó là bao nhiêu vôn. Đấy, sau khi mà xác định được cuộn hút là bao nhiêu vôn rồi thì mình biết được cách là nhận biết ở những cặp tiếp điểm là những cặp tiếp điểm nào, thường đóng thường mở nó làm sao. Đấy, thế là ok. Ví dụ như là cái thằng này ấy, thì nó đây dây le này thì mình thấy nó đề là DC 12V này, tức là cái dây le này nó dùng điện áp một chiều cho cuộn hút ấy, cấp cho cuộn hút là 12V. Đấy. Và trên đây ấy, thì là nó có cái chân đế cắm này, chân đế cắm này các bạn này. Đấy. Thì từ cái đế cắm này nó sẽ lại đưa ra những cái chân như này. Đây, những cái hàng chân như này. Thì cái này đối với cái này thì thông thường nó hay sử dụng cho bên điện nhiều hơn. Bên điện nhiều hơn là bên điện tử. Tức là các bạn cũng có thể điều khiển thông qua cái này. Cái này ví dụ như là mình thì cái này ấy, thì các bạn muốn khảo sát là biết là cái chân nào ấy để nó thông sang những cái nào ấy, thì lúc đấy là có thể là mình sẽ đo luôn. Đấy, ví dụ mình sẽ để cái chân này xong là đo với những cái cặp ở trên này. Ví dụ như là mình sẽ lấy một cái dây này đi, cái dây này dẫn điện nhá. Đấy. Xong đó mình để cái đồng hồ về thang thông mạch này, xong đó mình cắm cái này vào đây, xong mình đo với những chân này xem là cái nào nó thông nhá. Đấy. Phải cắm được xuống, cái này nó hơi cắm nó vào tiếp điểm thì nó mới chuẩn được. Đây là mình xem có cái panh này, panh này hơi to quá. Đây có cái dây rồi. Đây ví dụ như là mình đã cắm này vào. Đấy, sau đấy mình đo này, cái này kêu này, vậy là chân này nó sẽ nối với cái này. Đấy, đo cái này với này là cái này với này cũng kêu này, vậy là chân này nối với chân này thì trên này mình xác định được cả hai cái chân này là hai chân cấp cho cuộn hút chẳng hạn, thì khi mình gắn ở trên này, gắn ở trên cái này. Đấy thì mình sẽ cấp điện đây, mình sẽ cấp điện 12V vào chân này và chân này là cái dây này làm việc. Thế còn những cái tiếp điểm này thì lúc đấy là mình cũng lại làm tương tự. Bây giờ mình biết là chân này và chân này, chân này và chân này là chân cuộn hút này. Thế còn những cái này nhá, cái này thì bây giờ mình lại đo này, để về vẫn là than thông mạch này, mình đo thử với những cái tiếp điểm này. Đấy, cái này kêu này, vậy là cả cái hàng này nó sẽ nối với cả cái hàng này luôn này. Đấy, mình đo con ngoài cùng này nữa thôi đúng không? Đây. Đấy, thế còn cái chân giữa này thì bây giờ mình lại đo với cả cái này xem là không kêu này, kêu này. Vậy là cái giữa này, chân giữa này thì sẽ ăn mấy chân ở ngoài cùng. Thế còn chân ngoài cùng này thì xem là chắc là nó ăn cái này là còn lại. Đấy. Thì từ đấy thì các bạn có thể đấu dây vào đây để mình kết nối. Rồi, đối với dưa le thì chỉ có thế thôi. Có thế thôi các bạn.
Đấy thì các bạn phải hiểu sâu về dơ le, thì sau này mình muốn điều khiển những cái thiết bị gì thì thông thường mình sẽ dùng qua dơ le nhiều, bây giờ thì có thể điều khiển thì nó có rất nhiều cái để thay thế cho dơ le, bởi vì dơ le nó kích thước nó lớn, nó cồng kềnh. Bây giờ có thể là người ta dùng chiác này, hoặc là dùng thuyết to, hoặc là dùng những cái linh kiện ghép quang để mà thay thế cho dơ le. Một cái mà nó chỉ bé bé thôi nhưng mà nó có thể đóng được cái dòng lớn tương ứng với cả một cái dơ le to. Đấy. Chính vì nó không cồng kềnh ấy, nó bé thì nó có thể tích hợp cái đấy ở trên mạch được. Thế còn những cái dơ le mà dạng to to này, nếu mà các bạn tích hợp trên mạch ấy thì vào những cái phần nào mà rung lắc ấy thì cái đường mạch nó rất nhanh bị hỏng. Rồi, video của mình đến đây là hết. Nếu mà anh em thấy hay thì cho mình xin một like nhé, để làm động lực làm các video tiếp theo.